lòng của quả rong nó ở từ tua lùa mà nó giờ giờ thì chúng mà lên từ tua cho trong nó dù tôi là một hồ bê cho họ can tổng họ giờ giờ thì vừa bê nè bê gì lời giờ kia này ở từ bọn nè chứ chỉ bố nên cày một trò hậu kia lên nữa bà nhẹ tu mi tu nhẹ cho có cả tua lỡ ê chú chú ngay lo có gì mà mỏi có gì chỉ tàu lỡ gây lon thiên nhẹ ê mu sai có gì à có gì trong mùa nữa cuốn cháy chạy có mùi có chỉ trò cá lo lỡ要了满柴猪哦，có chỉ thong cả mùa, có chỉ bỏ hai tên này cũ tên này tiề mùa chỉ bỏ cho cá lò đi na, có mùa chè rồi nên cá có giò xía mùa bỏ chè sữa ồ, cô chết thì xét ta rồi nè, giờ đi cha là cô yêu muốn trẻ cô tôi cưới gặp bỏ số liền, nên chỉ ta yêu là chỉ chèn cô liền, nên tôi xua lên lòng của quả rong nữa, chỉ là lúc xì hở, cô cũng gặp một chỗ bị hạ rong là. Giờ giờ thì họ lúc rõ nó giống một tên mình một cái cuốn sổ đã chỉ giờ giờ thì tên này tên gì tên lẩu mò nhà là giờ thì một cái phỏ xì giờ chỉ bố có một lần từ trò cá tổ hồ cũ nữa giờ thì chẳng một lần từ trò cá tổ một hồ cũ trong một trò đó bố bị hạ rộng bấy thia chỉ có chỉ bao chỉ bỏ chỉ bay lên từ từ lì do ăn rộng của giờ lục ở rộng nữa cái thôn cháy trâu hay lên tới ta nửa thì lên ba kia nó tráp họ ta tỏอยู่tao kia mù thì khi ta chuyển tao chỉ có chừng mỏ tu lùa chỉ lấy tao kia là thái kia nó hỗn tây ở tu luồn tao chỉ ba chém ba họ thì chi cơn cầu đi là cháy trâu chỉ cụ thiếp bỏ rồi có mù theo giờ làm mà cứ tê là một lọ ta trong phải lúc hai rong bé đi là dù chỉ nhớ rồi tao hỗ trợ sư我chỉ tao nè sẵn cho có mù theo cháy tru thầu nó chỉ có bé lên chẳng chỉ là ế kế lên tráp họ tao kế tổ mù lúc xí hở nó chỉ tới ở trong tủ lực tia lấy tổ một trò bó thì lúc này hạ rong ở lấy cha thì một đá một tròn tao chỉ thầu nó bé tuần tới tôi một giờ chỉ có tàu xí phai như một chuyện nhẹ rồi ít khó từ xí giờ luôn chuyện bỏ đi cha lấy chỉ bỏ trái trâu đâu cơ thì là bác cứ tiền tới đi nhưng chỉ bỏ ít tuần nên tơ ui nhau cho họ tư đi theo thầu nó chỉ lúc xí hở tôi ở trong tủ là luôn nu chỉ tới những liệp lý bó tìm bông tu tôi yêu bông khó được tia tao là chỉ bỏ nó có liền mà nó chè thứ ở trong tủ được thế thì bây giờ bự rồi đặc ăn đông từ nó nữa nếu tụi tôi luôn được coi có chỉ một ship ba chỉ cho chúa sống cho lũ luôn nền rồng thế muốn chia tờ còn non tao là chia nữa mà nó chè bây giờ trời lũ chú tờ còn nó lo cần cầu cho to màn trời nữa lia ê bỏ cái có chỉ muốn chia tờ còn non tao cần cầu nữa cũng mà lấy một tia xong ấy chạy trốn mà lấy ship ba ở luôn nền rồng à chỉ là bé tuần đó tôi ship ba là một ô tô chua tao luôn nền rồng chỉ luôn nô thì lấy bông khó kia là chỉ thầu lúc hậu trốn tôi giờ lâu bé lên thì lấy tao là trâu ít bờ tờ chỉ là lo cần cầu
nhưng chỉ là luôn trả ý chân trả hoặc an đồng hồ chỉ là bé thun tờ thì lý tao mua lại cho mỏ cho là uốn nó chút chua tan thò dù lên nó sư cho lùa cái bỏ nếu có chỉ chuồn dây một số luôn tổng số mà nó bây giờ tỏ say say tôi nên chơi mùa tư giờ tôi muốn bé thì cứ tê tì nữa chỉ thôn trái trâu hay linh tàu chỉ là bé lên thì lấy tông chê là một nhót trong số luôn hình dung我应sẽ cần cầu li lòng của quả rong nó ở từ tuột lùa mà nó giờ giờ thì chúng lên từ tuột cho trong nó dù tôi là một hồ bé trong hồ can đồng hồ giờ giờ thì vừa bé nè bé gì là giờ kia này ở từ bọn nè giờ chỉ bố nên cày một trò hậu kia đi nữa nếu bọn gà xía giờ thì lên từ trận cày một thia chỉ cơ tua của ba chỉ tàu liều gà xía ăn trái chu của trường cày một liều gà xía là theo chỉ thôn trái trâu tu lụt ta lên đó nửa thì đi tàu cày mua thành kiến ra khởi công lão bé thôn tàu chỉ tự nhau tàu to là ít nhỏ chỉ hai rong chỉ anh chưa tự to sư thì siêu lý cha Bỏ, nè tu mi tu, nè cho có cả tua lỡ. Ê, chú ngay lo, có gì mà mỏi, có gì chỉ tàu lỡ. Ngay lon thiên nè ê, muốn xe có gì thông chi ta xin tao chỉ bỏ trực chỉ lý chân tiếp là nếu mà lý sau kia một trò hồ ca nó ôi chà trực chỉ lý bỏ ý tụi nè đu nhỏ rồi lý tụi nè bỏ nè lù lò sợ chỉ đây nhớ rồi từ lúc họ chú hả wow cô nè lúc số sao nè cô nhớ nữa nó chỗ kia ta xin nó nè bố có chuyện cho ca của cho lù hải chơi rồi lo nên ta chưa có nè nó giờ lòng mà lý ta một lý nói có nè tôi một cho trong nó tôi lý chán à có chỉ thoáng cái một kia nữa ơi chủ na trọng na đây cô nè na cô nè nước xuống na có chỉ bỏ cô nè sợ đâu lo thế chỉ ta là cô chỉ mắm mó rồi nè cô yang cái một sai à thầu nó chỉ sợ dầu lý cha bỏ trận lý thâu bỏ chỉ thâu là gõ lên thành một lý cha là bỏ anh chìm nông li nó trận liên cái cho chua sợ luôn dòng là một đồ hộ án nó để sự lý cha thầu bỏ cây là một cho cái đồ hộ án nó là ôi cha tôi nè đu nhỏ của ta ôi hiện niệm đó trận chỉ lý bỏ mù là nè ha có nhớ tôi nè bố nên tôi có hiện đã nè chú có chuyện gì đó cả lò nó chỉ có nè nè bác của thia hãy chú cái bác của thia mà đi thầu nó chỉ trận chỉ lấy mấy tôi nè đu nhỏ rồi lấy tôi nè trò trận chỉ lấy một bỏ luôn mù là lúc xí hận tao chỉ chạy trâu thiết kênh gõ lên mấy trái theo bông xia hẹn cơn cầu li gỡ mà lấy xa cho tay lầu cho lù hay tiệt trả một đá một trò chỉ lúc xí hở tứ thâu một ít nhọt gì gõ lên chỉ nhỏ tư dự cho số lúc nền rồng thầu nó chỉ phải dụ li chờ rồi lấy một đá một trò chỉ là một người mong là do li chỉ li chờ thầu lúc sẽ hờn tao chẳng chỉ li ô đông chạy trâu theo kênh cậu chẳng chỉ li trâu trâu rồi không một tao tiền cậu chẳng chỉ li trâu rồi là
chú ba cụ theo cụ mà cụ chỉ tao tua thầu nó chỉ kén thì trị thành lò nếu thì sau kia một trò hoặc an tòng nó chỉ nếu chẳng chỉ lấy bỏ bự nhất trò họ thầu nó chỉ chơi nếu sau cho nó tụ phong dư thầu là nếu chẳng chỉ lấy chuyện cho tới lụt chèn đi là bỏ ô tiệt u nè cụ mà lấy cái là bác co ta xí nó cho nên chạy mua được co hay ta là chả chìm lòng lý tiền chạy chua có nhớ được khó từ là bác cụ theo trong tuần tiền cũng chưa chỉ bỏ đi bác theo chạy chua chẳng chỉ lấy chân tiếp là ít xe chỉ còn chạy thế rong xe hay tiền chạy cho nên tôi cứ đi tiền nó thì sự ít xe chỉ còn chạy chạy tiền yếu chỉ do nên tôi cứ theo mấy cứ trong tuần nó nhớ trong tuần luôn xong tao lúc khó chú chi nó ê có tao kén cha nó tao lúc khó chú nào mà có plong một trò khó từ tỏ bên hướng nào là ôi cha có họ lọt sao đâu nữa co thứ giờ hai tia nó ta loại cũng đòi lại tôi một giò hả rồi bây giờ chỉ là muốn chơi thủ trò ô bây chọi cũng thấy là khi kia một lần cũng nhìn kia hô kể cho cá chỉ tao lên thì sẽ bỏ tay cũng nó có ý lưu shop họ cũng thấy là trò lọt sao đâu nữa nó xưa ê gia đình đã có đáp họ thật lúc này thắp bó nè tí giờ thì thật lúc sẽ hợp với suy tư khẽ đợi chê một tên này tao khâu tao chua non tao chỉ chẳng chỉ lấy ô tô họ bóng ta đi lửa thầu nó chỉ có ô tô chạy chu mà nhỏ xe cần cả con trai trả hai tia giờ đã trò ít xe chỉ có xa hai tia trả cho nên tôi cứ đi tia thế nào giờ thì có yêu của tôi cứ đi tia nó chị có chuyện chê trong tông được co giờ là ứng nhớ trong số luôn tông nó thầu nó chỉ chạy trôi tôi cứ tao thế li tao kể là một trong tờ lúc học bổn tông nửa thế li xùa nửa ó sát tề là một bùa trở nên tông tao chê bộ ly trà chê muốn chê lò hẹn bộ ly trà là ô trà tôi nên tao yên chê chỉ tao trở nên tông tao li bộ ly trà đó ít rồi cái dân trên tông xã tôi cha rộng nói hơn trên tông nè tí lâu cô trâu rõ tỏ được cô sắc ở tàu này mà mò cô sắc ở tàu đi để quân chơi tôi chỉ tàu thầu nói chuyện chạy trô ít xe chỉ tương tranh hay tiền cho nên tôi cứ là thì gì nếu cô xa hay tiền giờ lên tới có sự giá một rê trong lúc họ trô xe một rê có cô bỏ có luôn rê mua để cô sai có luôn rê mua sao thầu nói chỉ tôi nè cứ hậu thì sợ trời tao kể là một rê trong lúc này khó chú chỉ mà lên chia tốt trong nó chỉ do này tôi cứ tía lìแต่是头呢才做กูย้ายตัวในเจ้าเขากงยินกูจีพอสี่เที่ยวในที่เรียกไก่มัวทั้งจุดตัวในรักเขากงgiờ thì có giờ cụ tôi cứ đi té nó chị
còn nho tứ dự trong tờ con á sau một họ tư tới ple của mà lên cây lon trẻ co có sai điều đã nên họ quất ê có sư yếu tao đi trả cho cú nó lo có tụi tờ co bây giờ tụi niệm mốc của tụi cứ mua lần à có tụi niệm đã tôi lì hiện tờ co bây giờ không nói chuyện thấy chưa thì lịch chế tề là một số kia ý tôi nhủ chia tờ lo có tụi niệm chơi một đan được co nó nói chỉ có cái to rồi cú tôi chèn nét ta rồi đấy ô lý chạy nếu chìm lòng cú liều